Không biết là bạn đã bao giờ xem những bộ phim về nước Pháp, kể cả là phim điện ảnh hay là phim tài liệu, rồi là những cái câu chuyện, những cái áng văn chương của nước Pháp, tranh vẽ về nước Pháp. Thì trong đó người Pháp lúc nào cũng mặc đồ đẹp, nói chuyện nhẹ nhàng, cứ như là sống ở trong cung điện. Đi ngoài đường sẽ thấy họ sang trọng, như thể ai cũng là công chúa hay là hoàng tử. Nhưng mà sao người Pháp trông lúc nào cũng quý tộc như vậy? Điều gì đã diễn ra trong lịch sử nước Pháp để định hình một phong cách quý tộc? Muốn biết tại sao người Pháp quý phái quý tộc thì phải quay ngược thời gian về mấy trăm năm trước, khi mà nước Pháp còn có vua. Người nổi tiếng nhất là ông vua Louis XIV, ông này có biệt danh là ông vua mặt trời. Ông này thì sống vào thế kỷ 17, xây dựng một cung điện rất là to, đẹp lung linh, có tên là cung điện Versailles, cách Paris không xa. Cung điện Versailles không chỉ là một cung điện bình thường, nó giống như một thế giới thần tiên ở trong truyện cổ tích. Tường được dát vàng sáng chói, rèm cửa làm bằng lụa mịn. Có cả một hành lang rất dài gọi là hành lang gương, với cả trăm tấm gương lấp lánh như kim cương. Đi vào đó thì ngỡ mình là nhân vật chính trong phim Disney. Ở Versailles thì ngoài nhà vua còn có hàng tá người giàu có, những người quý tộc sống cùng nhau trong một đại gia đình sang chảnh. Nhưng cuộc sống cũng không phải là đơn giản. Họ phải tuân theo một đống những quy tắc giống như một trò chơi mà bạn phải làm mọi thứ thật hoàn hảo. Những quy tắc này giúp họ trông sang hơn, quý tộc hơn, và điều này đã định hình phong cách quý tộc của nước Pháp. Hãy nói qua một chút về những quy tắc ở Versailles. Ở cung điện thì không ai được nói to hay là dùng lời thô lỗ. Mỗi câu nói phải được tuyển chọn một cách kỹ lưỡng. Ví dụ, cảm ơn thật nhiều thay vì nói hoặc là ok khi mà chúng ta được cho bánh hay là cho một đồ gì đó. Khi chào nhau thì đàn ông phải cúi đầu kiểu lịch lãm, còn phụ nữ thì khuỵu gối nhẹ, giống như bạn thấy công chúa đang làm ở trong phim. Điều này là để tỏ rõ sự tôn trọng với nhau. Thứ nữa đó là mặc đồ ở đây thì cũng phải đẹp như đi tham dự giải Oscar. Quần áo ở Versailles không phải là những món đồ bình dân bình thường, mà là những tác phẩm nghệ thuật. Đàn ông sẽ mặc áo thêu bằng chỉ vàng, đội mũ lông chim. Phụ nữ mặc váy lụa to xòe, trông như công chúa Bạch Tuyết. Nếu mà mặc sai kiểu thì người ta sẽ nhìn bạn giống như người ngoài hành tinh. Thứ nữa là làm gì cũng phải đúng giờ, không được trễ một giây. Mỗi ngày ở Versailles có lịch rõ ràng như bảng thời khóa biểu ở trường. Ví dụ khi vua thức dậy hay đi ngủ, quý tộc phải có mặt để xem như đi dự một buổi lễ. Nếu đến muộn sẽ bị coi là thiếu lễ phép và hoàn toàn có thể bị xử tội. Những quy tắc này khiến cho Versailles trông như một sân khấu lớn, nơi ai cũng phải đóng vai quý tộc thật hoàn hảo. Và thế là màn diễn quý tộc của nước Pháp từ đây mà ra. Dù bây giờ nước Pháp không còn vua và cũng chẳng có ai là những đấng quý tộc như vậy, vì cuộc cách mạng nước Pháp đã nổ ra vào cuối thế kỷ 18. Nhưng cách sống sang trọng thời đó vẫn ảnh hưởng đến người dân Pháp cho đến tận ngày nay. Nó như một bí quyết sống được truyền lại. Một lý do nữa khiến người Pháp trông quý phái là họ có một triết lý sống rất hay, tạm dịch là nghệ thuật sống. Nghe hơi lạ, nó có nghĩa là làm mọi thứ trong cuộc đời phải thật đẹp, thật vui và thật sang chảnh. Từ ăn uống, ăn mặc cho đến cách nói chuyện. Giống như bạn không chỉ ăn cho no mà còn phải thưởng thức từng miếng, không chỉ mặc cho ấm mà phải mặc cho sang. Ví dụ, về cách ăn uống của người Pháp, cái này thì hoàn toàn khác với người Anh. Người Pháp vốn là yêu đồ ăn và họ muốn biến việc ăn uống trở thành một hành trình thực sự. Từ thời Versailles, những bữa tiệc của vua chúa đã rất hoành tráng với những món rất ngon. Bây giờ thì người Pháp vẫn giữ thói quen ăn cẩn thận, ăn đẹp mắt, như thể mỗi bữa ăn của họ là một buổi tiệc. Ví dụ bạn được mời ăn tối tại nhà của một người bạn Pháp, bữa ăn có thể kéo dài lâu hơn bình thường, có khi là 2 đến 3 tiếng với cả tá những món ăn khác nhau. Đầu tiên là món khai vị, rồi sau đó mới đến những món chính, sau đó rồi đến phô mai, rồi cuối cùng mới là bánh ngọt hoặc trái cây. Rồi rượu vang thì cũng phải chọn rượu vang phù hợp với từng món. Rất là cẩn thận và chi tiết. Dùng dao nĩa trên bàn thì cũng phải rất chuyên nghiệp. Dao cầm tay nào, nĩa cầm tay nào, không bao giờ để tay lên bàn. Mỗi món ăn đều có dao nĩa riêng. Rồi là ăn kem cũng phải có dụng cụ riêng. Nếu mà làm sai thì có thể người ta sẽ nhìn bạn với một ánh mắt kỳ lạ. Người Pháp cũng không bao giờ ăn vội, vừa ăn vừa kể chuyện, hỏi nhau ngày hôm qua làm gì, chia sẻ những câu chuyện thú vị ngày mai sẽ làm gì. Một bữa ăn như vậy sẽ giống như một bữa tiệc nhỏ, ai cũng vui như là ngày hội. Và khi ăn xong thì mọi người luôn phải nói cảm ơn hoặc là khen món ăn ngon để tỏ lòng biết ơn. Cái chuyện ăn mặc thì cũng cực kỳ quan trọng. Nếu bạn đi dạo ở kinh đô Paris, bạn sẽ thấy người Pháp mặc đồ rất là đẹp, dù chỉ là đi mua bánh mì. Đó là vì họ xem quần áo như cách thể hiện mình là ai. Mặc dù bây giờ Paris thì cũng khác khá nhiều với cộng đồng người nhập cư, khiến cho thủ đô này hơi bị nhộn nhạo. Paris là trung tâm thời trang của thế giới, một trong những trung tâm thời trang của thế giới từ rất lâu. Những người như là Coco Chanel là người đã tạo ra váy đen nhỏ huyền thoại, hay Christian Dior,
những người đã làm ra những bộ đồ đẹp đến mức cả thế giới đều muốn sở hữu. Quy tắc mặc đồ của người Pháp là gì? Theo kiểu truyền thống, đó là phải chọn đúng đồ và đúng thời. Nếu đi tiệc tối, phụ nữ phải mặc váy dài lộng lẫy, đàn ông mặc vest bảnh bao. Nếu đi dạo phố, chọn áo đơn giản, sạch sẽ, gọn gàng. Người Pháp cũng thích dùng khăn quàng cổ, mũ sinh hay là xịt tí nước hoa để trông đặc biệt. Họ thích sự đơn giản, đẹp nhưng không phải là quá cầu kỳ. Một chiếc áo len với đôi giày da sáng bóng đôi khi còn sang trọng hơn cả mọi thứ cứ lấp lánh rồi là lòe xòe. Giống như khi bạn mặc đẹp nhưng không cần phải đeo cả đống trang sức ở trên người thì mới tỏ ra mình là người sang trọng. Nói chung người Pháp thì ăn mặc rất là đẹp, trông đơn giản nhưng lại rất bắt mắt. Phong cách sống của người Pháp còn thể hiện qua sở thích của họ. Họ rất tự hào về sách và tranh. Họ có bảo tàng Louvre, nơi có bức tranh nàng Mona Lisa với nụ cười bí ẩn, làm ai cũng tò mò. Họ có những nhà văn nổi tiếng như là Victor Hugo, người đã viết cuốn Những người khốn khổ, hay là họa sĩ Claude Monet, người vẽ những bức tranh hoa súng đẹp mê hồn. Từ thời quý tộc, người Pháp đã thích tụ họp ở những nơi gọi là salon để nói về sách, về tranh, về những ý tưởng mới, giống như những câu lạc bộ văn học vậy. Và quy tắc ở trong những buổi này là gì? Đó là hãy nói chuyện một cách thông minh và vui vẻ. Người ta thích chia sẻ về sách hay tranh, tất nhiên là không cãi nhau to. Họ thích kể chuyện cười hoặc là ẩn ý. Nói chung nói chuyện rất là văn hoa. Hay dù không đồng ý thì họ vẫn nói nhẹ nhàng và lịch sự. Kiểu như tôi không hiểu ý của bạn, tôi có một quan điểm khác. Giống như bạn trò chuyện với bạn bè nhưng mà không muốn ai phải giận cả. Và một trong những lý do nữa khiến cho người Pháp trông rất lịch sự, ngay cả cách nói chuyện, đó là việc tiếng Pháp. Tiếng Pháp là một trong những ngôn ngữ rất hay. Tiếng Pháp nghe mềm mại giống như một bài hát rất là nhiều nhịp điệu, làm cho người ta chỉ muốn nghe mãi và nghe tiếp. Họ dùng tiếng Pháp để tỏ ra lịch sự, dù là nói chuyện với người lạ hay là bạn thân. Quy tắc nói chuyện của người Pháp là khi gặp ai họ luôn nói xin chào hay là tạm biệt, kể cả với những người không quen biết, những người bán hàng bình thường. Rồi họ thích thêm những câu đùa đùa vui vui ở trong cách nói của mình. Dù cãi nhau thì họ cũng ít khi hét to, nói chậm rãi như đang kể chuyện cho người ta nghe, làm thấy thoải mái. Ngày nay thì bạn đến Paris, bạn sẽ thấy nước Pháp không còn quý tộc nữa, cũng chẳng còn vua chúa. Nhưng mà phong cách sang trọng này thì vẫn còn lại đâu đó. Với một thành phố được mệnh danh là đẹp, nhưng gần đây nhiều người phản ánh là có rất nhiều rác và hơi có mùi. Với những con đường rộng như đại lộ Champs-Élysées, rồi có cả những ngôi nhà cổ xinh xắn, có cả những quán cà phê nhỏ nơi người ta ngồi nhâm nhi cà phê, đọc báo, nói chuyện phiếm. Đi dạo sẽ thấy mọi người sống thật chậm rãi, tận hưởng từng khoảnh khắc, giống như ở trong một bộ phim. Người Pháp ngày nay thì vẫn giữ được một vài quy tắc quý tộc dễ áp dụng hơn. Ví dụ như là đi làm đúng giờ, hay là đến đúng giờ trong những cuộc hẹn. Ví dụ như là chuyện mặc đồ gọn gàng và có gu. Ví dụ như là chuyện tôn trọng mọi người. Tất nhiên bây giờ chẳng còn ai phải ăn mặc giống như thời phong kiến nữa, nhưng những cái phong cách của Pháp thì vẫn luôn khá khác so với một số quốc gia châu Âu khác. Vậy thì chúng ta có thể tổng kết được lại như thế này. Tại sao người Pháp trông quý phái đến vậy? Đơn giản thôi. Họ học từ lịch sử, từ cung điện Versailles lộng lẫy của những vị vua ngày xưa. Họ yêu cái đẹp từ những món ăn trên bàn, từ quần áo họ mặc đến cách mà họ nói chuyện. Những quy tắc như là lịch sự, đúng giờ, gọn gàng không chỉ dành cho người giàu, mà đã trở thành một phần trong đời sống của người Pháp. Bởi vậy nên người Pháp trông lúc nào cũng quý tộc. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.